quạt ơi. Ai nhỉ? À, ai nhỉ? Quạt nó bị chết motor hay sao không chạy được. Nhưng mà Mang về nhờ em xem quay sửa hộ anh xem vâng. có quay được không. Em tưởng nó nặng lắm chứ. Xem hộ anh phát. Nó bị Cắm điện vào nhỉ? cắm điện thì quạt vẫn chạy nhưng mà cái một bơm nước thì vẫn chạy, cái quạt nó không chạy được. Không chạy được. Thế thì bây giờ xong rồi em gọi anh ra lấy. Em đang vừa làm xong ngồi uống nước tí. Em về nhá. Rồi.
Xong nhá. Vâng, em vừa sửa xong nên là nó mát rượi luôn. Em bảo nó không bơm nước không? Bây giờ là bơm nước rồi đấy, nhưng mà em phải để bỏ nước vào. Đoạn này Ôi, lộ cái đứt dây ở bên trong ấy, con chuột nó cắn. Chuột nó để cắn, lâu quá không có người sử dụng đến. chuột nó cắn nó bị đứt dây. Bây giờ anh muốn mát anh về anh phải bỏ nước vào nhé. Không là những cái như thế là cô nói là không sao. Em đang tính là vệ sinh hộ anh cái này này nhưng mà nó cũng thấy nó còn sạch sẽ, nó không còn bẩn mấy. Thế bây giờ về anh cũng vệ sinh nhé. Lâu quá. Cắt hết bao nhiêu đấy? Anh 4.000. Em không có đi lẻ. Cảm ơn nhé. Về đi hôm nào nếu còn tiền sao về em phải sửa cho. Nào có cái gì học em hai chỗ nữa. Rồi, anh cảm ơn nhá. Đây đây.